为救老师，萧炎决定在血坛提升实力后，连体内的陨落心灵再度共鸣，将他指引到一处外界已发生了天翻地覆的变化，出与萧炎展开天山血坛之争。Lúc này, sau một hồi võ mồm, nhìn đối thủ trước mắt, Tiêu Viêm liền chậm rãi bước về phía trước, tay cầm trọng xích, thanh âm lạnh lùng đáp: "Đến đây đi." Nghe thế, trên đài cao, Hoàng Tuyền Tôn giả hướng về phía Vương Trần nói: "Tự ngươi giải quyết đi, không làm được, hậu quả thế nào, ngươi chắc rõ rồi. Lão sư cứ yên tâm, kẻ này vũ nhục Hoàng Tuyền Các chúng ta, đệ tử nhất định bắt hắn phải trả cái giá đắt." Thế vậy, Lâm Diễm lẩm bẩm nói: "Ngươi dám ra tay với Tiêu Viêm, lão tử liều mạng cũng khiến ngươi phải trả giá." Còn Vương Trần, hắn liếm nhẹ cây đoản đao trong tay đầy tà ác, nhìn về phía kẻ bịt mặt là Tiêu Viêm, thanh âm vang lên nói: "Bây giờ nhận thua, dập đầu 3 cái, ta có thể cho ngươi lăn khỏi Lôi Sơn." Nghe vậy, Tiêu Viêm chỉ nhếch miệng cười khinh bỉ. Thấy thế, Vương Trần tức giận quát: "Tiểu tử, ta sẽ cho ngươi hối hận vì đắc tội với Hoàng Tuyền Các." Nói dứt lời, thân hình hắn hóa thành một cái bóng đen, rồi phân thành 3 cái huyễn ảnh lao thẳng về phía Tiêu Viêm công kích. Đối diện với nó, trọng xích trong tay Tiêu Viêm vung lên, chỉ trong tích tắc, hai người đã va chạm với nhau hàng chục lần. Có thể nói, tốc độ cùng ảo ảnh của Vương Trần là vô cùng quỷ dị. Chỉ trong giây lát, bóng đen kia đã bủa vây Tiêu Viêm và cùng trọng xích đánh vào nhau, kinh khí không ngừng khuếch tán ra xung quanh. Rốt cuộc sau một hồi, hai người lại nhanh chóng tách ra, một chiêu Thực Quốc Viên Chủy Vũ cũng liền được Vương Trần thi triển đánh về phía Tiêu Viêm. Đối diện với nó, trọng xích một lần nữa vung lên, lục hợp du thân xích tạo thành một màn chắn phòng ngự cũng liền hiện ra. Nhìn màn giao thủ hoa mắt giữa sân đấu, xung quanh mọi người cũng phải kinh hãi. Lúc này, khuôn mặt của Hoàng Tuyền Tôn giả cũng dần xám xịt lại. Ở bên cạnh, 3 vị tôn giả còn lại sắc mặt cũng có chút âm trầm, hiển nhiên là mỗi người đều có toan tính và suy nghĩ của mình. Bất chợt, khi thấy Tiêu Viêm mang lục hợp du thân xích bùng nổ từ phòng ngự sang phản công, đánh về phía Vương Trần, Kiếm Tôn giả liền nói: "Xem ra, người này không đơn giản chút nào, Vương Trần không phải là đối thủ của hắn. Hiện tại, trận đấu còn chưa kết thúc, đừng phỏng đoán lung tung, chỉ biết dọa người mà thôi. Ta thật muốn nhìn xem cuối cùng là ai dọa người." Còn giữa sân đấu, khi nghênh kháng lại công kích của Tiêu Viêm, thấy trình độ của đối thủ đã tăng lên đấu tông, Vương Trần tức giận. Ngay lập tức, một chiêu Hoàng Tuyền huyết quyết thi triển. Nhất thời, trong cơ thể hắn phát ra vô số năng lượng màu đỏ đen bao trùm nơi này. Chỉ trong tích tắc, nó đã lao thẳng về phía Tiêu Viêm và ập xuống. Đối diện với nó, thân hình Tiêu Viêm đột nhiên đấu khí bạo nộ, màu xanh nháy mắt bùng nổ lặng yên đợi bàn tay đánh tới. Chỉ trong nháy mắt, bàn tay khổng lồ đã bao phủ lấy cơ thể Tiêu Viêm ở bên trong, một trận rung động ầm ầm vang lên giữa sân đấu. Chứng kiến cảnh tượng này, mọi người đều giật mình, ánh mắt nhìn về trận chiến phía xa, có không ít người tưởng rằng Tiêu Viêm đã bỏ mạng. Ngay cả Lâm Diễm nhìn Tiêu Viêm như vậy, hắn ta hai cánh dang rộng cũng liền lao về phía Tiêu Viêm, định cứu anh ấy, thế nhưng không được. Tuy vậy, ngay khi mọi người còn đang lặng yên thì bàn tay kia lại đột nhiên nứt ra từng mảng lớn. Bên trong bàn tay kia, một luồng lưu ly liên tâm hỏa lặng lẽ xuất hiện trên thân thước, phát tán ra năng lượng mạnh mẽ, một đập phá tan bàn tay kia. Trong tích tắc, thân thể Vương Trần đã bị bắn ngược ra phía sau, trên miệng trực tiếp phun ra một ngụm máu tươi đỏ sẫm. Còn Tiêu Viêm từ trong bóng đen hiện ra, anh ấy lẳng lặng đứng trước toàn trường, ánh mắt liền nhìn về phía đài cao nơi 4 vị tôn giả ngồi đó. Thế thế, Hoàng Tuyền Tôn giả tức giận quát: Tốt, tiểu tử, ngươi làm cho bổn tôn thật bất ngờ. Tại hạ đã hoàn thành ước định, cáo từ." Nói xong, Tiêu Viêm trực tiếp xoay người định cùng Lâm Diễm rời đi thì bất chợt, Vương Trần thanh âm vang lên nói: "Không nghĩ tới, 3 tháng ngắn ngủi, người đã tiến vào đấu tông. Xem ra ở trong huyết đàm, được lợi nhiều nhất là ngươi, phải không Tiêu Viêm?" Nghe thấy lời này, vô số ánh mắt mang theo sự ngạc nhiên không thể tin được liền hướng về Tiêu Viêm cước bộ vừa dừng lại ở giữa quảng trường. Nhất thời, những tiếng xì xào vang lên nói: "Tiêu Viêm, chính là tên Tiêu Viêm có xích mích với Phong Lôi Các sao?" Ở gần đó, bất kể là Đường Ưng, Mộ Thanh Loan hay Phượng Thanh Nhi, bọn họ thấy Tiêu Viêm xuất hiện cũng bất ngờ không kém. Thậm chí, đám người này còn tức giận mắng Tiêu Viêm một tiếng. Còn trên đài cao, ánh mắt của Lôi Tôn giả sớm đã tập trung vào Tiêu Viêm. Bất chợt, thanh âm của lão ta vang lên quát: "Phí Thiên, tên kia là Tiêu Viêm sao?" Nghe vậy, Phí Thiên tiến lên, nhìn Tiêu Viêm hắn quát: "Tiểu tử, trên mặt ngươi đang mang cái gì, gỡ bỏ xuống cho ta." Nghe vậy, toàn bộ nơi này liền trở nên im ắng trở lại. Lúc này, tất cả ánh nhìn liền hướng về Tiêu Viêm, còn nam nhân kia đảo mắt một lượt, thấy Lâm Diễm cầm chặt cái rìu trong tay, Tiêu Viêm liền quay lại nhìn thẳng mặt Phí Thiên nói: "Như thế nào, Phí Thiên các chủ lại muốn ra tay với ta nữa ư?" Dứt lời, Tiêu Viêm liền gỡ mặt nạ xuống, thế nhưng tích tắc sau, Phí Thiên đã lao về phía anh ấy, một chảo mạnh mẽ đánh vào lồng ngực của Tiêu Viêm. Thấy vậy, Tiêu Viêm để lại tàn ảnh, anh ấy cũng ngay lập tức chạy trốn. Lúc này, một màn đuổi bắt cũng liền xuất hiện giữa sân đấu. Vừa chạy, Tiêu Viêm thanh âm vừa vang lên nói: "Lôi Tôn giả,
Nếu cảm thấy quả thật tiểu tử có đại cừu với Phong Lôi Các như lời ngươi nói, sao không chính mình động thủ, lấy thực lực cảnh giới đấu tôn của người, tiểu tử tất nhiên không phải là đối thủ, cần gì phải phiền toái. Nghe vậy trên đài cao, Phong tôn giả cùng Kiếm tôn giả bật cười nói, tiểu tử này cũng rất giàu hoạt. Còn Lôi tôn giả, ông khẽ nhếch miệng quát, không cần trước mặt bổn tôn làm xiếc, bắt giữ ngươi, còn không cần đến lượt bản tôn ra tay. Nghe vậy, Tiêu Viêm thân hình vừa chạy lại nói tiếp, có bậc tiền bối như Bắc Các chủ ra tay, tất nhiên là không cần Lôi tôn giả ra tay, dù sao đây cũng là việc hay làm của Phong Lôi Các. Nghe vậy, Phí Thiên trong mày, ngay lập tức cây thương trong tay khẽ động, một cỗ khí thế đáng sợ dị thường cũng là từ trong cơ thể dâng lên, mây đen từ chân trời xa xa cũng là ầm ầm tụ lại. Cảm nhận nguy hiểm, bất chợt Tiêu Viêm nhìn về phía Phong tôn giả nói, Phong tôn giả tiền bối, tiểu tử muốn mời người xem một vật. Lời nói vừa dứt, Tiêu Viêm liền lấy chiếc nhẫn cổ xưa từ ngón tay ném về phía Phong tôn giả. Thấy thế, Phong tôn giả liền đỡ lấy. Sau đó, cầm chiếc nhẫn kia trong tay, ông liền nhắm mắt lại, linh hồn liền tiến vào bên trong. Bất chợt, tâm tình ông đột nhiên dao động. Thế nhưng, ở phía xa kia, cây thương trên tay Phí Thiên rất nhanh đã lao về phía Tiêu Viêm và đâm thẳng tới người anh ấy. Tuy nhiên, đúng vào lúc đó, thân hình Phong tôn giả lại khẽ động. Chỉ nháy mắt, ông đã chắn trước người Tiêu Viêm, một tay đỡ lấy cây thương của Phí Thiên rồi dùng kinh lực ném hắn bay ra xa, thân thể đập mạnh xuống đất, khói bụi mịt mù. Lặng yên đứng giữa sân đấu, sau đó thanh âm của ông lạnh lùng vang lên nói, người này ai cũng không thể động đến hắn. Thế vậy, Lôi tôn giả tức giận đứng lên, đập mạnh lên chiếc ghế mình ngồi, thanh âm vang lên quát, Phong tôn giả, ngươi đây là có ý gì? Bên cạnh, Kiếm tôn giả cũng cười cười nói, Phong tôn giả, có chuyện gì cũng có thể từ từ nói mà, hà tất phải như thế. Nghe vậy, phía trước Tiêu Viêm, Phong tôn giả lạnh lùng truyền âm cho Tiêu Viêm hỏi, người với hắn có quan hệ gì? Tiền bối, ta với người chính là sư đồ. Quả nhiên, đây đúng là đáp án mà ta muốn nghe nhất, nhưng mà ngươi cần đưa chứng cứ cho ta. Nghe thế, Tiêu Viêm nhẹ cười, ấn ký mang theo cốt linh lãnh hỏa liền sáng lên. Thấy thế, Phong tôn giả giật mình, bởi vì ông biết dị hỏa này chính là của Dược lão. Hít sâu một hơi, Phong tôn giả lẩm bẩm nói, lão gia hỏa này, ngươi làm cho ta mấy năm nay khổ cực tìm kiếm. Khôi phục tâm tình, Phong tôn giả nhìn Tiêu Viêm nói, ngươi là đệ tử của hắn, đừng có kêu như vậy, lão phu vốn tên là Phong Nhàn, cứ xưng hô ngang hàng ta với hắn là được rồi. Đồ đệ cố nhân, tham kiến Phong tiền bối, việc hôm nay cứ giao cho ta là được rồi. Dứt lời, ông xoay người về phía Lôi tôn giả nói, Lôi tôn giả, những việc khác hôm nay có lẽ cứ theo ý ngươi, nhưng Tiêu Viêm, Phong Lôi Các không thể động đến. Đây là chuyện của Phong Lôi Các cùng với hắn, ngươi nhúng tay vào, sợ rằng sẽ ảnh hưởng tới quan hệ của hai các. Hôm nay, nếu như hắn có mệnh hệ gì, kết quả cuối cùng chính là hai các khai chiến. Được rồi, như vậy đi, việc này do Phong Lôi Bắc Các cùng Tiêu Viêm mà ra, để Phí Thiên cùng Tiêu Viêm tự giải quyết, chúng ta không nhúng tay vào, ngươi thấy sao? Bối phận của Phí Thiên và Tiêu Viêm chênh lệch rất nhiều, lấy già khi trẻ cũng không phải là việc tốt gì. Vậy ngươi đến tột cùng là muốn phải làm như thế nào? Nghe thế, Kiếm tôn giả cười nói, bối phận của Phí Thiên đúng là hơn xa Tiêu Viêm, vậy sao không để lớp trẻ ra tay, các vị thấy sao? Ý của Kiếm tôn giả là để cho Thanh Nhi cùng với Tiêu Viêm. Nghe vậy, Phượng Thanh Nhi vui mừng tiến lên, còn Tiêu Viêm, anh ấy lạnh lùng hỏi, Phong Lôi Các, Phượng Thanh Nhi, không biết người có dám ứng chiến, xin được phục bồi. Dứt lời, thân hình Phượng Thanh Nhi cũng liền lao xuống phía dưới. Thấy thế, Phong tôn giả nhắc nhở nhẹ Tiêu Viêm một chút, thân hình liền trở về đài cao. Còn phía dưới, trải qua một hồi võ mồm, cuộc chiến cũng liền diễn ra. Rất nhanh, lôi điện trên người bạo phát, mang theo một dải lụa, Phượng Thanh Nhi liền lao về phía Tiêu Viêm đánh tới. Thấy thế, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng tránh né, thân thể liên tục đảo qua đảo lại. Sau đó, lục hợp du thân xích mạnh mẽ đón đỡ công kích đang lao tới. Có thể nói, diễn biến cuộc chiến này là cực kỳ chóng mặt. Chỉ trong tích tắc, hai người đã tung ra hàng trăm chiêu thức về phía đối thủ. Sau đó, khi hai người tách ra, Phượng Thanh Nhi liền dùng ra giải lụa hóa thành hàng trăm sợi tơ liền bao phủ lên cơ thể Tiêu Viêm ở bên trong. Nhìn thấy mình bị bao vây, Tiêu Viêm ánh mắt cũng trở nên thập phần nghiêm trọng. Đến đây thì hết tập 103/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.